looking so delicious. My pork udon noodle soup or lau Khaopiad. Cú lau câu của Khaopiad cho họ uống cái buồn nó cá cơ lên nè. Hello everyone, welcome to me living. Today I am going to demonstrate how I make the broth for udon noodle soup or lau Khaopiad. Nhau trong trồng thông hiệu sẽ đời nè, nú nọ quý là một khía ua cho cua Khaopiad. For the broth, you have a preference to use either chicken or pork meat. However, today I am going to use some pork ribs and a pork leg. Nhớ trong đời chọn cái chè có ua li có nhẹ, do có mong cái lọc ô tô, cái bùa lọc ô tô thì xin nấu nó này chè cũng mới ít cho chị tám bùa nhớ trong đời nó thia ít thành chè bùa cái bùa nè. For seasoning, I use some lemongrass stalk, mushroom seasoning, a golden mountain salt, and a tiny bit of sugar. Cho không của trâu có cá lúc lo câu cuồng cái anh đợi chị giờ tàu đu mong chế để nơi giờ cho cua nắm xì yếu golden mountain sauce chế thế miếng chị ai phải tha nè. So for the pork ribs, I'm just cutting in between. I have already cleaned the pork ribs already and the leg. So I'm just going to cut in between each ribs here. Cú chọn cái anh chị ta nó thế thành cái bún này chị cũng tự chỉnh rồi rống rồi nè. Chị có muốn là chị có phải chút chúa hậu kỳ run ra từ tụ bát xa nó xứng. Just cut them like this. I'm going to put the pork leg into the pot. Chị muốn thành cái bún bùa cho hậu rồi muốn chờ. Add a few pieces of lemongrass. Có mua li ít khó tàu đút bỏ cho hấu. Add some salt when cooking the pork leg. Cho ít con chế thảo có hấu thành cái bún bùa nè. And then also some mushroom seasoning. Cho ít con mong chế tí giả thiết. Once the pot starts to boil, I'm going to reduce the heat down to medium and let it cook until the pork leg is very tender. Thầu cũng lúc là có bông bao rồi nè, cũng muốn chế, muốn mong chế sao trâu muốn tàu đu. Chế thòng bông bao li nó là chế của cho lỗ tàu cỏ dâu là một trâu medium, ấy chế nữa mà chờ nè. The reason I am blanching my meat for two reasons. Number one, to wash away some of the fat. Number two, to reduce any impurities into the broth. Đợt nào cũng là một vỏ trong cái nó nè, trong chị ta là một vỏ khó ua cú vỏ nó này chế một ói giặt chân chân giặt ý này chế có vỏ li nó có hay tia rồi ít cho trò mùa ấy có ua có cho cua Khaopiad theo li chỉ trò theo các cá nè hoặc khó ót tua này chế có vỏ li nó chế có hay tia có nó có cua Khaopiad tới nữa ua tàu theo chỉ một trò theo chín chiết theo cá nè. Let's cover the pot and let it cook. Thầu lúc nó có bông bao li nó là chỉ mỗi lúc hậu nó có khứ thì chỉ sau khứ tan cho chạy ít khó nó còn đi pa nữa. Ở trên được chờ cả mua thiệt cá nữa. I have blanched the pork ribs for close to 10 minutes and I'm going to remove it and wash it and then add into this pot to make the broth. Cú chân chị ta nó cũng tư mua vỏ nó dây đi cậu nạt thì là nè chị cũng vô chảy cho một trò bể lú đã đê vô cho một dầu đê mà đi cho là một trò lú nó có sát xin để nó ô cho cô các cá nè. So okay. Pour the ribs into a colander. Chị có muốn chân chị ta nó chúa được lúc sát chí chị just wash the ribs very well and drain in a colander. Chị có muốn cho thế đây lên là chị có muốn cho chị ta nó là trâu chúa thì nó trâu lúc sát chí tỏ sát xì nó chị tỏ vào chị đây thiên rồi cho chút chua chị có cho mua có nó có của Khaopiad thế các cá nữa. To make the broth, bring the water in the pot to boil and then add the pork ribs or chicken if you are making chicken. Ủa cho cua này chế có vô tàu thấu cho đem có bông bao họ nó có mà linh chỉ có cho cái bùa cho nè. Họ vô có cái là tí giả.
And then I want to add the lemongrass. Cho của cho tàu đu đó. I don't have an exact measurement of the seasoning because it depends on how much you make in the pot, and the taste of the broth is depending on individual preference. So I just eyeball the seasoning and then add any later if needed. Cú cho cua nó nè, chè cú yo chỉ mua measurement nhớ trong tờ ôn tàu là ô trâu xứ, tại chỉ nó cú chỉ được khoảng một trâu xứ, ý mình chỉ yo chỉ cá là cũng mà tròn gì nè. I'm adding the salt. Món cháy đó, mushroom seasoning, đó là món cháy. Tiny bit of sugar, cũng như cho mấy ai bị thắt rồi nè. And then mushroom season, this is Golden Mountain sauce, I'm sorry, Golden Mountain sauce. Nam xì yếu Golden Mountain sauce nè. This is all I'm using for now, and then later if I need to adjust any seasoning, I will add it also. Toward the end, I'm going to add some fish sauce, a lucky fish sauce as well. Cho không cá thì cũng cho bảo lý nó ta chỉ nó xứ, ý mình chỉ do chỉ cho mà lý cho gì. Thiết thầu yếu lột tiền tới chè cũng cho miếng chỉ nắm bà lá kỳ cho có cá một chừng giò nè. I am adding the shallots first and fry it for a couple minutes, and then we'll add the garlic. Sú thôi nó chè cũng mới cho đỏ shallot cho là một ký ôn tê. Lý ý ó là thìn tới mà lý chỉ cho tây đâu nè. Adding the garlic thì mới cho tây xí cho ký. The garlic and shallot should be good. If I overcook it, it is going to be bitter. Của cho tây thế đỏ shallot chỉ ký bảo đi nó rong nè. Có ký đặc cha nó chè nữa yết chỉ rong đó. So I'm going to set this aside for now. Để mất giáo chè ý chỉ mà đi xí. It took me over an hour to cook the pork leg, so it's now all very soft and tender. Cú tu đi qua ngay qua nó này dọc. Cú mua hầu là có chợ tàu ít số một tờ nè, ít số một tờ chè. Để từ khi thả lên nó chè, chẳng nó có một lại. So I am going to debone the pork leg out of the bone and slice it, getting ready. Chẳng lại đi nó sẽ đứng gì khác tức là con trâu rồi nè. I am drooling already. It's looking so delicious. Looking so yum. Gì khác tiêu. Udon noodle, I have already made it the last 4 days and it's been in the refrigerator for 4 days. Cú cho noodle rồi nó nè, cú tự cho hậu tối nhìn tàu plau nung nó là nè. Chè pun huy cú quay cú tự cho hậu tối nhìn tàu plau nung lỡ. Chè thầu có muốn cho lúc nó cấu đem bầm bầu này giờ có to cả nương tá kia nè, nương tá kia tua chè. Có mà lị đầu cho là cho lúc nó cấu sát xì tao nó. So this should be good. Đi nó chè rong rồi nè. And then to have a little bit of starchy in my pot, I am going to save the last batch and just add into the pot to have a little bit starchy. Khó cần gầu nó chè của chị lá lửa của em một chè li mua bỏ rồi lúc nó có vậy cỏ. Cho cô Khaopiad là ý nhiều nhận cho mẹ nè, chỉ nhận đơn tao thì chỉ nhận cho mẹ thế lý do Khaopiad đó. Giờ thì có ô sẽ sát xứ nó chè chỉ cho cá thì ở. Noodles look pretty good after 4 days in the refrigerator. Okay, this should be good. Cô Khaopiad cô oli nó mua lúc nó câu là một lát cho có cho noodle li nó chỉ có tàu theo li nhận mấy li quả tá của hai xứ để chỉ thêm nó tàu có cá nó tàu nè. And then here comes the secret to make the noodle soup
adding a very delicious aroma. It's by adding a little bit of Shallot garlic oil into the pot. Khó nói với khó uống lúc có không biết có chút chút cá nữa cho cái thích cho đọc vào tác của kia. If cho mình chỉ so you don't want to add a lot, just a little bit, maybe about 1 teaspoon, just to add aroma flavor into the pot. As I said earlier, I'm waiting until the end to add some fish sauce. I'm going to add about maybe a couple tablespoons and then I'll taste it. Cú chia khó cơn cầu nó chia cú làm gì miếng chỉ nắm bà lá kỳ cho em mà xa xếp của tàu cá nè. Let me taste it to see if I need to adjust flavor. Xa xếp của tàu cá hậu nè. Ooh, perfect flavor. Wow, so good. When the pot is boiling, it is good, so you want to turn off as the noodle floats on top. Thấu lo con bầu thời cho cái chó và noodle đá tua đi nó chỉ rong mất rồi tàu tua kia nè. Smells so good from the Shallot garlic oil. Chú cá không gầu lon đời chó cái thế chó đỏ mất kín đó nè. Adding some broth. Okay. Adding the pork leg meat right here. Top it with green onion, cilantro, black pepper. That's all of them. Fried garlic, spicy chili garlic oil. This is spicy chili garlic oil. Ooh. Okay. Now Khaopiad lo. Let's enjoy. Okay. Con cái buồn nó cá mình được tu liao. Con cái buồn nó cá mình được tu cá cừ lên nè. So good. Sẽ u cô nên tao sẽ trả nó nửa tứ nhàn nhàn rồi không? Nửa tứ nhàn tứ su su rồi nè. So good. So delicious.